Vào một đêm u ám, một bóng đen lướt qua mặt nước. Ánh mắt sáng của nó đang tập trung vào con lợn rừng đang uống nước bên sông. Và dưới ánh trăng sáng, nó tạo ra một cú đớp đột ngột và dứt khoát. Xin chào, bạn vừa được chứng kiến quá trình săn mồi của loài cá sấu cai mang đen. Chúng là một trong những loài cá sấu lớn nhất trong rừng rậm Amazon của Nam Mỹ và cũng là một trong những loài nguy hiểm nhất. Đây quả thực là một kẻ săn mồi lén lút và man rợ. Hãy cùng mình khám phá những sự thật thú vị về cá sấu cai mang đen nhé. Về kích thước, cai mang đen là loài lớn nhất trong phân họ cá sấu cai mang. Chúng cũng là một trong những loài bò sát lớn nhất còn tồn tại, là loài săn mồi lớn nhất ở lưu vực sông Amazon và có thể là thành viên lớn nhất của họ Alligatoridae. Con cái trưởng thành dài khoảng 2,5 đến 3,4 mét và nặng 95 đến 100 cân. Những con đực trưởng thành đạt chiều dài trung bình là 3,5 đến 4 mét và nặng khoảng 300 kg, trong khi những con rất to có thể nặng đến 400 hoặc 500 kg. Làm thế nào để cá sấu cai mang đen giữ ấm hoặc làm mát? Những chú cai mang đen dành nhiều thời gian sống trong nước, vì vậy việc giữ cơ thể được mát thì game là dễ hơn nhiều so với giữ ấm cơ thể. Người ta cho rằng lớp vảy đen của chúng giúp hấp thụ nhiều nhiệt khi chúng ngụy trang ở trong vùng nước tối. Chúng tắm nắng với chiếc miệng mở to để hấp thụ hơi ấm. Điều này gọi là điều tiết nhiệt và diễn ra phổ biến ở tất cả các loài cá sấu, bao gồm cả cai mang đen. Cá sấu cai mang đen có hung dữ không? Dù cai mang đen không phải là thành viên hung hăng nhất trong họ nhà cá sấu, nhưng bạn tuyệt đối không được giỡn mặt với cả nó, đặc biệt là trong mùa giao phối. Chúng có thể rất hung dữ khi có kẻ dám động đến tổ, trứng hoặc bạn tình của mình. Như vậy cai mang đen cũng biết ghen tuông y như con người chúng ta vậy. Bản năng sợ hãi là thứ tồn tại trong nhiều loài sinh vật, tuy nhiên cai mang đen thì không. Vì vậy khi chúng nhìn thấy thứ gì đó mà chúng muốn, chúng sẽ lấy cho bằng được. Cũng giống con người, khi yêu ai đó chúng ta sẽ muốn chiếm đoạt họ làm của riêng. Loài nào sẽ ăn cá sấu cai mang đen? Nhiều loài săn mồi bao gồm các loài cá, động vật có vú, bò sát và thậm chí cả lưỡng cư ăn trứng cai mang và con non. Nhiều con trong số chúng sẽ không sống sót đến tuổi trưởng thành. Khả năng sống sót sau năm đầu tiên của cai mang đen con chỉ là 10%. Cai mang đen chia sẻ môi trường sống của mình với ít nhất 3 loài động vật bán lưỡng cư khác, được coi là những động vật săn mồi đứng đầu và thường có thể cùng tồn tại với nhau bằng cách tập trung vào loại con mồi và môi trường sống khác nhau. Đầu tiên là những con rái cá khổng lồ có tính xã hội, là loài kiếm ăn bắt buộc dưới nước và ăn cá. Tiếp theo là những con chăn xanh Nam Mỹ có đặc tính nuốt mồi chậm rãi, săn mồi không thường xuyên, chủ yếu săn các loài bò sát và động vật có vú cỡ trung bình. Và cuối cùng là báo đốm Mỹ, là sống trên cạn nhiều nhất và chủ yếu săn động vật có vú và bò sát cỡ lớn. Cai mang đen nhìn chung ăn tất cả các con mồi giống như ba loài trên. Chúng có thể là loài thích săn mồi phục kích nhất. Mặc dù là loài săn mồi lớn nhất trong khu vực, chúng có thể sống nhờ thức ăn lâu hơn do có quá trình trao đổi chất đặc biệt, vì vậy có thể không cần phải đi săn thường xuyên. Thông thường những loài săn mồi đỉnh cao này tránh chạm trán với con trưởng thành của các loài khác. Nhưng khi các trận chiến diễn ra thì bất kỳ bên nào cũng có thể thua, dù các trận chiến này rất hiếm gặp. Xếp trên rái cá và anaconda, báo đốm và cai mang đen được cho là đứng đầu chuỗi thức ăn này. Một khi cai mang đen đạt được chiều dài vài mét, nó sẽ có rất ít kẻ săn mồi tự nhiên. Những con anaconda lớn có thể thỉnh thoảng săn cá sấu cai mang đen nhỏ hơn mình. Nhiều con rái cá cũng có thể hợp sức giết một con cá sấu không quá to. Và báo đốm Mỹ được biết đến là hung thần của tất cả các loài cai mang, là mối đe dọa lớn nhất đối với ngay cả cai mang đen trưởng thành. Người ta đã ghi nhận được nhiều trường hợp báo đốm ăn trứng và cai mang đen non. Thậm chí một trường hợp báo đốm săn cả cai mang đen đực trưởng thành đã được ghi nhận. Một con cai mang đen đực trưởng thành dài đến 3,8 mét đã bị một con báo đốm rất to giết chết và ăn thịt. Báo đốm có thể giết được cai mang đen to gấp đôi bản thân nó. Tuy nhiên những con cai mang đen rất lớn dài 4,3 mét trở lên sẽ không có kẻ thù tự nhiên nhờ kích thước, trọng lượng, lớp da dày và sức mạnh khủng khiếp của mình. Đến lúc này báo đốm cũng sẽ thành con mồi cho nó. Kiểu mạnh được yếu thua ý mà, hi hi. Cá sấu cai mang đen ăn gì? Chúng sẽ ăn bất cứ thứ gì không may đi ngang qua khu vực của chúng. Cá sấu cai mang đen có một chế độ ăn uống rất đa dạng bao gồm khỉ, lợn lòi, chim, rái cá, tatu, ngựa, hươu, nai, gia súc cũng như tất cả các loại cá và sâu bọ.
Cho dù con mồi từ trên không, mặt đất hay là dưới nước, chúng đều sẽ hạ gục con mồi mà không hề do dự. Chúng thậm chí sẽ đuổi theo những con mồi là động vật săn mồi nếu muốn. Những chú cá sấu cai mang đen con sẽ ăn thịt cá piranha, còn con trưởng thành sẽ ăn những con chăn. Cai mang đen được biết là loài ăn thịt cả đồng loại của mình. Cá heo sông Amazon đã được tìm thấy với những vết sẹo thể hiện sự tấn công của loài cai mang đen. Đây là một trong các loài động vật đầy đói khát và hoàn toàn không sợ bất cứ thứ gì trong tự nhiên. Chế độ ăn của chúng cũng đã chứng minh điều đó. Những chú cá sấu cai mang đen có ăn thịt con non của chúng không? Câu trả lời là tùy vào từng con. Những con cai mang đen mẹ sẽ không ăn thịt con mình, vì vậy đừng tin vào bất kỳ báo cáo sai lệch nào. Người ta đã từng kết luận sai khi họ nhìn thấy những con cai mang cái khép hàm lại lúc đang mang những con non của chúng bên trong. Nhưng giờ đây họ đã hiểu được rằng những con mẹ chỉ đơn giản là bế con trong miệng đến những địa điểm mới hơn và an toàn hơn. Những con non không bị nó làm hại. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tuy nhiên những con cai mang đen khác có thể ăn con non. Chúng không ngại ăn thịt đồng loại một chút nào cả. Những con non còn yếu hoặc không thể tự vệ sẽ dễ dàng bị những kẻ săn mồi lớn hơn và mạnh hơn ăn thịt. Cai mang đen có thể tồn tại cùng với các loài săn mồi khác không? Câu trả lời là có. Những con cai mang đen này chia sẻ cùng một lãnh thổ với báo đốm, chăn Nam Mỹ và rái cá khổng lồ. Đa phần chúng sẽ để yên cho nhau, nhưng điều này không được đảm bảo vì như mình đã nói, xung đột có thể xảy ra. Tuy nhiên trong hầu hết các trường hợp, những kẻ săn mồi đỉnh cao ở lưu vực sông Amazon tự làm những việc riêng của mình mà không làm phiền đến nhau. Nước sông không phạm đến nước giếng thì không phạm đến nước biển. Cá sấu cai mang đen có gây ra tiếng ồn không? Chúng không thực sự phát ra tiếng kêu mà phát ra tiếng ồn. Nhưng những con non có thể gọi mẹ của chúng bằng những âm thanh rất nhỏ như âm. Điều thú vị là cá sấu cai mang đen và cá sấu nước mặn tạo ra tiếng ồn giống nhau, mặc dù cai mang về mặt di truyền sẽ gần với loài cá sấu mỏng ngắn alligator hơn là cá sấu nước mặn. Hai loài này thậm chí còn có thể nhận ra âm thanh của nhau trong một nghiên cứu khoa học. Người ta nói rằng chúng chia sẻ cùng một ngôn ngữ hoặc mã âm thanh, mặc dù chúng khác nhau về mặt di truyền. Hai người anh em khác mẹ nhưng cùng ông hàng xóm. Cá sấu cai mang đen có đôi mắt đỏ đúng không? Đúng là có nhiều con cai mang đen có đôi mắt có viền đỏ. Rừng Amazon có rất nhiều ruồi hút máu sẽ ăn các mô mắt dễ bị tổn thương, làm cho nó bị kích ứng và viêm. Tuy nhiên bạn không nên tin những câu chuyện về đôi mắt đỏ như máu của cai mang hoặc ánh mắt đỏ nham hiểm của cai mang đen. Chúng không đỏ đến vậy. Mọi người chỉ thích kể những câu chuyện rùng rợn về cá sấu vảy đen mắt đỏ hay là rồng trắng mắt xanh, đại loại thế. Lực cắn của cai mang đen mạnh đến mức nào? Bộ hàm của chúng rất khỏe, chúng có thể giết những con rùa sông khổng lồ bằng cách phá vỡ lớp mai cứng của chúng chỉ bằng một cú cắn. Tổ của cai mang đen ở đâu? Vào thời điểm sinh sản, cai mang đen cái sẽ xây một tổ trứng từ các vũng bùn, bãi đất, bãi cát hoặc thảm thực vật. Chúng sẽ dùng chân sau của mình để tạo ra một gò đất giúp bảo vệ khỏi kẻ thù và cả các yếu tố khác. Tổ phải đủ lớn để chứa 30 đến 60 quả trứng cùng một lúc. Vì vậy thường có chiều ngang khoảng 0,6 m đến 1,5 m. Khi chiếc tổ được xây xong sẽ trông khá là đẹp. Cá sấu cai mang đen thích môi trường ấm áp. Những chú cai mang đen này có thể giữ ấm bằng cách phơi nắng và để lớp vảy sẫm màu của chúng hấp thụ dưới ánh nắng mặt trời. Chúng thậm chí sẽ nằm với chiếc miệng há to như thể để nói Kimochi. Vùng nước tối mà chúng bơi cũng giúp chúng hấp thụ nhiều ánh nắng mặt trời nhất có thể. Con mồi của cai mang đen không thể nhìn thấy chúng tiến đến. Những con cai mang đen này phần lớn hoạt động và săn mồi vào ban đêm. Do có vảy sẫm màu trùng với màu nước và thân cây nên rất khó phát hiện loài vật này vào ban đêm. Đến khi con mồi nhìn thấy ánh mắt lập lòe của chúng thì đã quá muộn. Chúng từng đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Mặc dù bây giờ chúng được xếp vào loại ít nguy cấp, nhưng không phải lúc nào cũng như vậy. Những con cai mang đen từng bị săn bắt và giết để lấy vảy hoặc được dùng trong ngành thời trang. Có tới 99% số cá sấu cai mang đen đã bị giết. Cai mang có thính giác và thị lực cực kỳ tốt. Chúng thích nghi tốt khi ở dưới nước, có thể bơi với tốc độ 48 km/h. Cai mang là loài sinh vật sống đơn độc và chỉ tụ tập vào mùa giao phối. Chúng giao phối vào cuối mùa khô khi lượng thức ăn dồi dào. Lúc này số lượng cá bị mắc kẹt trong các vũng nước nông lớn. Bữa ăn đủ để đảm bảo năng lượng cần thiết cho sự phát triển của trứng.
Cai mang có mõm hẹp, rộng ở gốc và các gờ xương phía trên đôi mắt lớn. Đuôi dài và dẹt được sử dụng để bơi lội và bảo vệ khỏi những kẻ săn mồi. Chúng có răng hàm chắc khỏe được hình thành để nghiền nát thức ăn. Cai mang đen đóng vai trò quan trọng trong môi trường sống của chúng vì chúng kiểm soát được số lượng con mồi của mình. Việc suy giảm số lượng cá sấu cai mang đen trong tự nhiên đồng nghĩa với việc gia tăng số lượng cá piranha tấn công gia súc và chuột lang nước phá hoại mùa màng. Những chú cai mang đen có khả năng làm tổ trong nhiều môi trường sống nước ngọt bao gồm suối, hồ móng ngựa, sông chảy chậm, sa-van ngập nước và đất ngập nước. Cai mang đen có hộp sọ mảnh hơn so với các loài cá sấu cai mang khác. Cai mang đen non có thể phân biệt với loài cai mang đeo kính trưởng thành bằng chiếc đầu tương đối lớn hơn cũng như màu sắc của hàm. Nhiều con cá sấu cai mang cái thường làm tổ trong phạm vi gần nhau khiến số lượng con non trong một khu vực có thể nhiều. Mắt và mũi của cai mang đen nằm trên đỉnh đầu của chúng. Điều này giúp chúng có thể nhìn và thở khi phần cơ thể còn lại chìm trong nước. Nội dung video của mình đến đây cũng là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.